Hi, Kate. Hi, Kate. Sorry, ha. Okay, can you hear me? Please open your camera. Ako na sa place din. Pero na-chat with si Chloe. Huwag ka-chat me. Nangita. Huwag ka siguro kayong nangita mo sa mag-ulog ng chat. Kaya nakaiwa mong good. Sa classmate niya. Okay, so we have here Kate. Kate, can you hear me? Hello, Kate. Okay. Okay, so here. So we have vocabulary. Okay, vocabulary jobs, different jobs. You can see in the picture here. Which job do you like the most? Which job do you like the most? I like um uh art, Okay, what is art? It's job. This one? doctor, Okay. yes, Doctor, doctor and cooking. cook, a chef. Okay, a chef is a cook. Okay, so this is an actor, an artist, astronaut, it's businessman, it's clown, it is cook, it's dentist, and designer. Okay, so these are the different jobs. Mhm. Okay, so we have here another the driver, engineer, Engineer, farmer, film star, firefighter, firefighter, journalists, manager, mechanic. Okay, so these are the different jobs too. Okay, now we have vocabulary. We have nurse, photographer, pilot, police officer, singer, Kate, teacher, tennis player. Never heard na. Yes. Nairo dito na kasi siguro. Okay, and of course we have waiter. Okay. Now, boring. Look at this. Boring? Okay, look at the lesson. It's boring. I want to sleep. I don't like it. Another, we have difficult. Oh, this difficult one. Can you see? And this is the easier one. Okay. Great. Look at that. The boy seems so happy because it was all great. Okay. Now, okay, look at this. Tom won't be a dentist because he thinks that's boring job. Okay? Tom might be an ambulance. What? What is the answer? Some might be an ambulance. What? Ambulance? Some might be an ambulance. Some might be one. We need both. Ang load eh. Okay, wants to be a
Ng load. Okay. Anh là ba của Tý đúng không? Exactly. Gọi tôi là chủ tịch thêm này. Là Nguyễn Nhân Tý và Nguyễn Nhân Tý. Dạ chào anh, tôi là giáo viên chủ nhiệm của con anh, tôi tên là Rona. Ok, ngồi đi nha, rồi bạn chuyện tiếp. Hôm nay á, tôi kêu anh đến đây là để tôi trao đổi về vấn đề con trai anh. Okay, some might be an ambulance. What? Kate, what is this? Tôi bắt đầu thấy thú vị rồi đó. Tôi biết Lucy, nhớ ghi chép cẩn thận cho tôi. Dạ chủ tịch, coi nha. Con trai của anh á, lên đó chơi điện thoại trong giờ học bị ghi ra như sửa bài, tịch thu điện thoại. Tịch thu rồi thì có sao đâu. Tôi mua cái mới cho con trai tôi là nhớ mua cái điện thoại mới cho cô chủ. Dạ tôi đi liền. Thế giống gì mà nói ơi. Phiên đề xong rồi cái vấn đề là tôi cần em về khuyên con em đừng có chơi điện thoại trong giờ học. Kate, what is your answer for number 2? But that's or example some won't be a dentist because he thinks that's boring job. What is number 2? Some might be an ambulance. What? But that's blank job. What kind of job is ambulance blank? Ambulance? What is the answer? Some, teacher, help me, please. Oh, some might be an ambulance. What? Ambulance? What is this? A, Wait, driver. Okay, wait. You have to choose this one. Okay. The different job. Okay, that one. Pilot, nurse, officer, singer. Okay, driver, engineer. Oh, you have to choose what is the answer Driver. from the different jobs. Driver. Okay. Okay, who's one? Wants to become a driver. Oh, listen. Okay, listen. 47A. They can answer. I will, or perhaps I won't. What might Sam be one day? What do you want to be, Sam? A dentist? No, I don't want to be a dentist. I'm sure about that. I won't be a dentist. I think that's a boring job. An engineer? No. I might be an ambulance driver, but that's a difficult job. A journalist? I may be a journalist because that's an interesting job. Or a teacher? Wow, yes! That's a great job. Time for you to answer now. Answer, please. Sorry. Oh, you want to listen again? I will play again. One more. 47A. I will, or perhaps I won't. What might Sam be one day? What do you want to be, Sam? A dentist? No, I don't want to be a dentist. I'm sure about that. I won't be a dentist. I think that's a boring job. An engineer? No. I might be an ambulance driver, but that's a difficult job. A journalist? I may be a journalist because that's an interesting job. Or a teacher? Wow, yes! That's a great job. Okay? Okay, because that is answer. Difficult job. Being a driver, ambulance driver, is a difficult job. 3. Okay, what is the answer for number 3? Some may be a blank because he thinks that a blank. Oh, did you listen? Please listen. Kate, listen so you can answer. Number 3. Again, number 3. Please listen so you can answer. It's some maybe, okay? Listen so you can answer. 47A. I will, or perhaps I won't. What might Sam be one day? What do you want to be, Sam? A dentist? No, I don't want to be a dentist. I'm sure about that. I won't be a dentist. I think that's a boring job.
An engineer? No. I might be an ambulance driver, but that's a difficult job. A journalist? I may be a journalist because that's an interesting job. Or a teacher? Wow, yes! That's a great job. Okay, Kate, answer now. Please answer now. Some may be blank because it thinks that's a blank. Okay, you listen. If you will listen to this audio, you can answer. What's number three? What is number three? Three, Kate. Some may be a journalist because he thinks that's what kind of job is journalists? Interesting job. Okay, number four. Kate, Kate, please listen. One more. This is 4 times already. (47A). Listen, number four. I will, or perhaps I won't. What might Sam be one day? What do you want to be, Sam? A dentist? No, I don't want to be a dentist. I'm sure about that. Kada gabiin na chat mo panas luwi dahil. Gabiin na lang. Ina masama. Hoy, dili ko. Hindi mo kada gabiin na chat mo pa. Sana all kada gabiin na mag-chat. Pa sa silos na lagar ka anong pa-ipit lang silos. I won't be a dentist. I think that's a boring job. An engineer? No. I might be an ambulance driver, but that's a difficult job. A journalist? Panas kantin. I may be a journalist because that's an interesting job. Or a teacher? Wow, yes! That's a great job. Okay, so what is that? Number four. What do you think is the answer in number four? Kate. What is the answer in number four? What do you think is the answer? Number four. Kate, number four. Answer, please. Sam says he will be oh my God. He will be a teacher. That's really a great job, Kate. You're not listening again. Okay, teacher is waiting. I told you to listen because if you listen, you can answer. Is it difficult to choose a job? Is it difficult to choose a job? Is it difficult to choose a job? Yeah. Okay, what do you want to be in the future? What do you want to be in the future? I want to be a teacher. You want to be a Teacher.
teacher. Why you want to be a teacher? Because it is work time. It is It's work. again. It is a word job. A good job. It's a good job. Okay, like that, Kate. You answer. Okay, now. Okay, you have to answer yes or no. Okay, yes, perhaps or no. Okay, look at that. You have to answer in the chat box yes or no. Okay, this one. Okay, you write here, ha? Yes, no, or perhaps. In the side. Does someone want to be a journalist? Look at this one and then answer beside. Không có nói nhiều nữa, đi ra ngoài đánh cái bài không điểm. Tôi có lời phê bình em bé Nắm nha. Quay bài trong giờ kiểm tra, đi bằng hạnh kiểm. Mời phụ huynh. Nhưng mà xin tôi đúng không? Tôi không bao giờ làm vậy đâu. Nhà tôi giàu quá mà. Đúng là càng quá đáng mà. Nè, làm gì đó? Đưa tài liệu đây. Cô, phòng thi đâu có quy định là học từng giải đâu cô. Tôi nhìn bằng nửa con mắt thôi là cũng biết em đang phao bài nữa. Không có nói nhiều nữa, cô Alan cô canh tiếp đi, còn em lên phòng giáo viên gặp tôi. Thầy hiệu trưởng tôi ghi đâu là có đó, mà con bé này nó phao bài cho một thi đó. Cô có bằng chứng thì phải nói, chứ em nhất khó rồi em phao bài của ai cô? Đúng đó, mấy cái bài đó thì nhắm mắt làm cũng xong, phao bài chỉ cho bà chị thôi đi. Thầy còn đâu chị xinh lắm, tôi nhìn mình tôi biết cái nương này tôi phao bài rồi. Vậy thì bây giờ ngay tại chỗ này em sẽ làm lại một bài chuyện khác. Cô phải hối với em là nếu em làm bài trên 9 điểm thì cô phải xin lỗi trước toàn trường cho em làm bài lại. Em trên trung bình đang mà muốn xỉu rồi chứ đó mà lên chín, em mà lên chín tôi xin lỗi em trước cái trường kế bên chứ đừng nói riêng trường mình. Nhưng mà nếu em làm không được thì sao, thì cô muốn xử sao cũng được. Ok, tôi sẽ cho em làm cái bài khó nhất của đội tuyển luôn. Em xong rồi quán quá viết tầm bậy tầm bạ rồi, cái này chắc là giống Okay, giữa Kate, bà. faster, Kate. Sao rồi cô? You answer beside yes, perhaps, or no. Please answer beside yes, perhaps, or no. Đừng có quên là xin lỗi nha cô. Rồi biết rồi, không phải xin lỗi em mà là xin lỗi bé Nắm bị cô xử oan kìa. Oan bữa đó tôi bắt phải rồi, phải chọn hơn. Em đã xin thầy hiệu trưởng cho trích xuất camera của phòng thi hôm đó rồi, cô coi đi, ai mới là người sai. Sao mà em cô quay bài học sự là học sinh lớp cô kìa, cô có thấy đâu. Thì học sinh lớp người khác thì cô tìm cách cô phạt, còn học sinh lớp cô hả, cô nhắm mắt cho qua, còn chỉ bài giùm nữa. Đưa tôi coi. Thầy nghe tôi giải thích đi thầy. Tôi để cho cô cơ hội từ nãy tới giờ rồi. Ngày mai lên phòng hành chính nhận đơn thôi vậy đi. Không phải là tôi đúng một tiếng đó là nhà sai qua hỏi cưới á. Cô đồ nè, tôi mới phát hiện một chuyện động trời, cô nhớ để xíu nha. Chuyện gì? Khó ra đây mới là bà gốc với mọi người. Phải là cái gì mà định trang vô tính thôi nhé mọi người. Khó thì khó ra đây. Tôi chưa tới đây nghĩ kiểu má rảnh không? Con muốn nói này xíu. Nói gì? Dạ con thấy bên đây á, người ta hay thể hiện tình cảm gia đình lắm á. Thì sao? Dạ thì đó.
Okay, teacher, wait me a second. Okay, does Sam want to be a journalist? Okay, it is Sam may be a journalist because he thinks, okay, yes, this is correct because Sam may be a journalist. Does Sam want to be a dentist? No, she wants to be a dentist. Does Sam want to be a teacher? Yes. Does Sam want to be an ambulance driver? Okay, yes, correct. But you are correct with this one, but you are wrong with the journalists. Okay, next one. What are the children thinking? Okay, first, look at this one. Which job can you see? Okay, which job can you see? Which job can you see? Which job can you see? Okay, look at this one. Which job can you see? Okay, look at this one. Look at Kate. Look at the pictures. Which job can you see? Can you please tell me what are the jobs? Can you please tell me what are the jobs?
Okay, look at this one. What are the boy and the girl thinking? First, let us go to the boy. What are the boy thinking? What are the boy thinking? The boy is thinking about what? Okay? Look at Kate. Look at Kate. Kate, look at the boy. What job did the boy thinking? This? Look, the boy is thinking about what? Being a Kate. Kate, the boy is thinking about being a singer. Okay, he's thinking to be a singer, Kate. And the other one, he's thinking to be a doctor. The boy is thinking to be a doctor. And this one, the girl is thinking to be a what? The boy is thinking to be a astronaut. Okay, he is thinking to be an astronaut. Okay, so now ask and answer the question. Okay, I will ask questions to you. Okay, listen. How old will you be in 10 years? Now, how old are you now? Tell me, how old are you now? How old are you now? How old will you be in 10 years? Now, how old are you now? Now, how old are you? How old will you be in 10 years? Okay. Now, how What? old are you, Kate? Kate, how old are you now? Please answer me. How old are you now? Okay. You are? I'm 10 years old. 10 years old. 10 years from now, you will be 20 years old. Okay, you will be 20 years old 10 years from now. What will your life be like? And 10 years from now, when you will be 20 years old, what do you think will be your life? Is great and exciting. Okay, it will be great and exciting. You will be older, but will you be happier at that time? Yeah. Do you think you will be happy at that time? Although you get older? No. Okay, you will be happy at that time? Are you sure you will be happy? Yeah. Okay, so next one. Will you live in other country or in your own country? Will you live in other country or in your own country? What do you think? In the uh, co- I live in country. In your country or other country? I'm the country. Okay, what country do you like to live
in the future? I live city country. What country? What country do you want to live in the future? Okay, what country? What country do you want to go in the future? In the future, you will be moving to another country. What country is that? What country is it? Um, the um uh uh What country? China, America? What country is that? Vietnam country. Vietnam country. Vietnam only. You're living in Vietnam. You said you want to go another country. What country is that? Dạ trời. Trời ơi, suốt ngày cảm thấy là chụp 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 chụp. Hai thầy chụp cũng đẹp á. Có chịu đi chụp hình photo booth với em không? Chụp photo booth là gì? Hả? Anh đúng dạ luôn, anh không biết hả? Nào. Bởi vậy cái chơi vàng tự ái. Bây giờ không cần tới tiệm chụp photo booth nữa, mà chỉ cần mở cái app này lên là có thể lưu trữ kỷ niệm đó nhé sinh rồi. App tôi xài là Beauty Cam nha, có sẵn không gian sinh luôn á. Các bạn nên để đếm ngược nha, để cho ra mấy cái khoảnh khắc tự nhiên như vậy nè. Nói chung á là đi chơi phải lưu giữ kỷ niệm lại với nhau. Đây đây, dạ cho cảm ơn. Dạ cháu hỏi, sao cô có thể chọn vào mấy cái sách có màu khác nhau được vậy ạ? Cháu thấy cô mặc cái áo đủ màu không? Đó là vì hệ thống cho cô một cầu vồng, nên cô dùng màu gì cũng được. Thích thế, sao cô cũng có một vào vòng của cô vậy á? Tôi cũng ước chúc thằng con trai của tôi có được một bầu bò. Bây giờ nó không phải nhập viện như vậy. Dạ cháu xin lỗi bác, cháu không có cố ý làm Okay, what country is it? bạn tự thích You tell me, Vietnam is your country. You live in Vietnam. Aside from Vietnam, what country do you want to visit? May cho cháu, nó còn chưa có chết đây. You want to visit what country? Kate, Nay chú có một vài cái chơi sang, nhưng tôi không quyết định là chơi cái cực nào nữa. chưa tôi nữa, tôi hết bệnh thật rồi. Cô sao tỉnh táo thôi chứ? Tôi tên Vân, mẹ tôi tên Hân, bố tôi tên Tân, nhà có cái ổ trước sân. Cô vẫn tỉnh táo rồi đấy. Để em kiểm tra. Kate, what are you watching? À, Này, cô làm cái trò gì đấy? em thử thần kinh ạ. Vậy là cô vẫn hết bệnh thật rồi đấy. Kate, what are you watching? Please answer my question. What country do you want to visit? Em ơi, What country do you want to visit? You want to visit in what country? mới hết bệnh được có 30 phút. À, Anh của mình ở Việt Nam, mình lúc có tại sự riêng. mình cứ biết lại sẽ. Mình chiên ở nhà hàng. What country? Mình chuyên dùng Tokyo. Luôn vui thôi. Em cái gì là có cái đó. Kate, can you hear me? Mình có được chơi đó nhỉ? Nhưng mà nhìn vâng quá. Chị ơi, xin lỗi chị em ra nhầm đơn. Chị cho em xin lại cherry nhé. Của chị đây ạ. Vâng ạ. Cuộc sống sunshine cực. Cho con trai tôi cho 2 cái tại cho có 8 ơi. Coi đợi chứ. Em trai, năm nay con nhiêu tuổi rồi? Em 18. Vậy là đủ tuổi rồi ha. Trời ơi, con mấy đứa giờ. Chỗ mà nó đẹp chứ kìa. Dạ, cảm ơn ta. Chị cưng có người yêu gì chưa?
Hiện tại chưa chị ơi. Nào, quen chị đi. Ôi, chị cứ đùa. Chị nói thiệt nha. Đừng mà đừng có quen chị á. Cũng gì lúc đó. Xe, có xe. iPhone 16 mới ra. Là chị nhất trên phim nói. Quen chị ra được. Ôi, em chưa tìm thằng bé này. Đây. Đấy. Ui, chị cho em thật á. Cưng mà đồng ý qua ở với chị nữa hả? Thì không chỉ có nhiêu đó đâu. Chắc chị không. Thôi, để em suy nghĩ đó. Cũng của chị dính gì đấy. Này đến với trưởng thành. Mấy con mũi trước em cho con casting. Còn riêng với những người vắng mặt trong ngày hôm nay, tôi sẽ gọi điện trực tiếp cho phụ huynh của các bạn này để xác nhận lại lý do nghỉ học. Chào cô ạ. Tên gì? Tại Ngọc Anh. Lớp trưởng ghi tên chị này vào cho tôi. Mất trật tự, vô ý thức, vô kỷ luật. Tôi nói cho chị biết nhé. Đây là cái lớp học, là giờ học, chứ không phải là giờ cho các anh chị tổ chức mấy cái này đâu. Dẹp thay cái đống này cho tôi. Dạ thôi. Hôm nay bạn ánh thay mặt cho cả lớp không quan tâm ai là người đại diện hay là cái gì hết. Đây là giờ học, chứ không phải là giờ để các anh chị tổ chức mấy cái này. Đừng có tưởng tôi không biết là các anh chị lợi dụng tổ chức ba cái đồ này để mà trốn cái lớp học này đâu. Tôi cấm Không được rằng đồ chơi trẻ em Hey, Trung Quốc Kate, you're not nhỏ không listening phải ví again. dụ như đồ chơi dụng cụ mà trẻ Where em are dùng để chơi you? I can hear đã voices. được trung quân Please get in the Zoom again. I will end the Zoom. Get in the Zoom again, please.